Nếu Chúa thật sự làm đẹp cho cái xã hội Việt Nam của tôi, còn nếu Chúa quấy rầy xã hội Việt Nam của chúng tôi để lôi kéo một vài thành phần nha, gọi là chống phá nhà nước đó, thì tôi xin mời Chúa rời khỏi nước Việt Nam tôi. Đó, tôi nói đây là Chúa giả đó, tức là lạm dụng đạo sĩ đó, lạm dụng đội lớp tôn giáo đó. Đó là tôi phản biện những người đó thôi. Còn những người nào mà có tu tâm đạo thiệt, tôi hoàn toàn tôn trọng. Tôi hoàn toàn tôn trọng. Quan điểm của em thì quốc có quốc pháp và gia có gia phong, nhập gia thì tùy tục. Đúng vậy. Làm gì cũng được, nhưng mà ở trong một đất nước nó phải có kỷ cương, nó phải có luật pháp và phải bình đẳng, ai cũng thực hành pháp luật như nhau, chứ không có gì. Nhưng mà anh sẽ nghe thêm một chút nữa nhá, cũng một ông cha. Đây, xin mời quý vị và các bạn. Đây. Tôi xin đề nghị như sau. Thứ nhất, anh chị em Công giáo nào đang tham gia Đảng Cộng sản hay có ý định tham gia, nếu muốn trung thành với Chúa, nếu muốn sống đức tin mà anh chị em đã lãnh nhận, hãy can đảm rời bỏ Đảng. Tại sao vậy? Thưa, trong ơn gọi của mình, anh chị em có quyền và bổn phận tham gia các hoạt động chính trị, các đảng phái, và đó là việc làm tốt đẹp. Nhưng với Đảng Cộng sản đặt trên nền tảng của chủ nghĩa Marxist, công khai vô thần, chối bỏ tôn giáo, thì anh chị em cần xem lại và phải nói không. Dù hiện nay việc vào Đảng Cộng sản không đòi buộc anh chị em tuyên thệ bỏ tôn giáo, anh chị em vẫn có thể đi tham dự thánh lễ. Nhưng khi tham gia Đảng Cộng sản, anh chị em đang ủng hộ và tham gia vào những chính sách vô thần, những chính sách đi ngược lại với đức tin Công giáo, chính sách giáo dục, đào tạo con người mới, con người vô thần, chính sách dân số, chính sách xây dựng xã hội chủ nghĩa. Anh chị em là người Công giáo, sao lại có thể tham gia một đảng phái đưa ra những chính sách vô thần và ủng hộ vô thần, chối bỏ sự hiện diện của Thiên Chúa? Riêng đối với Đức Giáo hoàng Pio 12 vào năm 1949 đã ra sắc luật chống chủ thuyết cộng sản và tuyên bố áp đặt vạ tuyệt thông cho tất cả những người Công giáo nào hợp tác với các tổ chức cộng sản. Nếu ai đó là người Công giáo nói rằng tham gia Đảng Cộng sản không vì lý tưởng gì cả, chẳng biết nó dựa trên chủ thuyết nào, mà chỉ vì công ăn việc làm, thì người đó quên rằng chỉ vì bản thân và gia đình của mình, họ đang là nguyên nhân làm cho đất nước này nghèo nàn, lạc hậu, và cách gián tiếp hay trực tiếp tước đoạt những quyền cơ bản của người khác, của anh chị em mình, vì sự có mặt của mình trong Đảng Cộng sản. Thứ hai, tôi đề nghị ai là người Công giáo đang tham gia cái gọi là Ủy ban Đoàn kết Công giáo, hãy rời bỏ tổ chức này. Anh chị em cũng hãy yêu cầu các vị chủ chăn của mình là các linh mục, nam nữ tu sĩ trong các dòng tu, nếu các ngài đang tham gia Quốc hội hay đang có mặt trong Ủy ban Đoàn kết, hãy can đảm rời bỏ. Anh chị em không lên tiếng trực tiếp được thì hãy cầu nguyện để các linh mục, nam nữ tu sĩ của mình nhận chân sự thật và dứt khoát từ bỏ kiểu đu dây khi có mặt trong Quốc hội hay Ủy ban Đoàn kết. Thứ ba, anh chị em đừng mua và dừng đọc hay cảnh giác đọc các tờ báo Người Công giáo Việt Nam và tờ Công giáo và Dân tộc. Đây là hai tờ báo của Đảng Cộng sản chứ không phải của Giáo hội Công giáo. Về chức năng của một người cha đạo, thì theo em được biết là giảng những cái điều hay lẽ phải, những cái đạo để làm người tốt, lương thiện. Nhưng mà qua cái bài anh vừa nghe mà mấy phút ấy, một ông cha đạo ông nói đấy, xin mời anh cho cái ý kiến riêng của mình ạ. Nhìn qua là biết cái tên này là tên phản động rồi chứ cha gì. Tôi đã từng gặp nhiều người cha tu đàng hoàng lắm chứ đâu phải là như thằng này đâu. Thì tôi đã nói với các bạn, mấy thằng trẻ trẻ này là còn nhiều thằng lắm, nhiều thằng lắm. Nước Việt Nam ta nghèo. Lý do tại sao để tôi nói cho các bạn nghe. Thì các bạn đến cái tòa đại sứ của thằng Nhật đó, thằng Pháp đó, thằng Mỹ đó, thằng Tàu đó, thằng Pol Pot đó, chửi nó. Tôi nói là ngoại xâm, tôi nói kéo tới nước Việt Nam mình mới nghèo chứ. Nước Việt Nam ta chậm phát triển. Đảng Cộng sản mới ra đời trên dưới 100 năm nay thôi. Nước Việt Nam ta đã nghèo hơn 100 năm về trước rồi. Còn chúa của tụi mày á, ra đời đó thời ông Cố Lý nào ta không biết. Đó.
nước Việt Nam ta nghèo thì là do ngoại xâm chứ mắc mới gì tới Đảng Cộng sản, có phải vậy không? Đó. Tại sao tụi bay không kéo tới Mỹ, Tàu, Pháp, Nhật chửi tụi nó? Tại sao tụi mày tới nước Việt Nam tao đô hộ tụi tao, đầy đọ người dân tao? Còn Đảng Cộng sản mới phát triển mấy chục năm nay thôi, người ta làm đẹp cho xã hội Việt Nam, người ta làm đẹp theo khả năng của người ta, đúng không? Đó là cái lý do tôi phản biện lại các bạn là tại sao nước Việt Nam ta nghèo, là chậm phát triển, là do tụi ngoại xâm nó kéo tới. Tụi mày học cái trang sử nào mà nói là nước Việt Nam tao nghèo là tại Cộng sản, đúng không? Ăn học chỉ có tới đó thôi mà đứng lên giảng đường nói như vậy mà cũng có người nghe. Rất nhiều người bên dưới ngồi nghe, thế mới lạ chứ. Đó. Mà tôi cũng hy vọng rằng ở đất nước Việt Nam có một ít người nghe thôi, chứ đừng nhiều quá là không tốt cho xã hội Việt Nam. Đó. Mà tôi nghĩ rằng những người lớn tuổi đều thừa biết chứ, nhưng mà tại sao phải để cho nó đứng nó nói hiên ngang một cách rộng rãi tự do như vậy? Cái này không phải là đi tu, cái này không phải là đi tu, mà là âm mưu lật đổ chính quyền rõ ràng mà, đúng không? Trong kinh sách đâu có nói câu này đâu, đúng không? Việt Nam ta nghèo là do chiến tranh, do ngoại xâm chứ mắc mới gì là do tại người Việt Nam. Có người Việt Nam nào mà muốn làm cho người nước Việt Nam ta nghèo đâu. Các bạn nhìn lại từ cái thời thằng Nhật, thằng Pháp rồi vô đây, cái thời điểm đó ở ngoài Bắc nạn đói chết 2 triệu người nữa, là do ai? Do ngoại xâm. Có nhiêu đó mà cũng không biết nữa mà cũng đặt đi lên giảng đường. Tôi xin hỏi toàn thể đồng bào ta trên quê hương và trên nước ngoài, từ những người trên 40 tuổi, quê hương ta chậm phát triển là vì cái gì? Là vì ngoại xâm, có phải gì không? Các bạn đi kéo tới lãnh sự quán của mấy cái thằng đó hỏi nó coi tại sao mày tới nước tao là ngoại xâm, đô hộ, mày tới xâm lăng nước tao, làm cho người dân của nước tao đó là chậm phát triển nè, không? Ăn học không có. Mà cái đất nước Việt Nam ngày hôm nay á, được như vậy là do toàn dân Việt Nam người ta đưa cái lưng ra ta hứng đạn mới có ngày hôm nay. Cái lúc Việt Nam tao á, bị mà ngoại xâm á, sao tao không thấy Chúa tới đây để hứng đạn cho người dân Việt Nam ta đi? Chúa trốn ở đâu vậy? Ông nói chuyện như vậy là ông gạt được bao nhiêu người, đúng không? Toàn thể quý vị, nước Việt Nam ta giữ được ngày hôm nay là toàn dân Việt Nam ta đưa cái lưng hứng đạn, chứ có thấy thằng Chúa thằng trời nào tới mà đưa lưng và hứng một viên đạn nào không? Nói chuyện như vậy mà tôi không hiểu làm sao mà nhà cầm quyền Việt Nam để cho nó ăn nó hiên ngang đến như vậy. Lịch sử nhìn lại đi, có thằng Chúa thằng Phật nào đến hứng giùm tôi một viên đạn cho người dân mình không? Nó càng nói là càng bực mình. Đó. Tại sao những cái chùa nhà thờ mà ăn nói như vậy mà vẫn được tồn tại ở bên đất nước Việt Nam mình? Các vị làm luật, làm chính quyền mà để cho mà quấy rối xã hội lớn như vậy. Tôi nói thiệt với quý vị nha, ở bên Việt Nam đó, nếu mà tôi là nhà cầm quyền về luật pháp, ai tu thiệt tôi cho nhà cho đất ra xây nhà thờ lớn, ai tu giả tôi giả cái nhà thờ đó đi liền, tôi giả cái chùa đó đi liền. Đó, tôi thẳng nha, ai tu thiệt đó, tu thật luôn đó, gọi là tu đạo tâm chính tông đó, tôi cấp giấy cấp phép cho hết, xây nhà thờ lớn đàng hoàng luôn, muốn bao nhiêu tôi cho bấy nhiêu. Nhưng mà ai mà tu giả có ý làm loạn, là phá vấy rối an ninh trật tự, lôi kéo lòng dân, đó là ảnh hưởng cái đời sống hàng ngày của đất nước Việt Nam, tôi dỡ cái chùa đó liền, tôi dỡ cái nhà thờ đó liền. Đó, nếu trong tay tôi có binh quyền, có gọi là có luật pháp, nếu trong tay tôi mà gọi là có quyền lực. Trung Quốc họ vừa dỡ một ngôi nhà thờ như vậy, một ngôi nhà thờ phản động, họ cũng cho phá hủy luôn, không cho hoạt động tôi luôn. Dỡ liền. Các bạn, một thằng đó là làm bậy rồi còn đứng trên giảng đường mà lôi kéo người ta. Mà tôi nói cho bạn cái câu này nè, các bạn nói là đòi tự do ngôn luận, tự do tín ngưỡng, những người ta đang theo đảng thế này nọ, các bạn lôi kéo người ta ra, thấy không? Các bạn nói tự do là ở chỗ nào? Cái kiểu tự do của các bạn là cái kiểu tự do thứ dân chủ cuội bên California đó, 46 năm trời vẫn xách cái quần không đó, đó là tự do của các bạn đó. Đó là cái kiểu tự do bên Cali đó. Các bạn là tự do nói bậy, tự do gièm pha, tự do xuyên tạc, đó là cái chiêu thức của các bạn mà thôi. Đó là cái góc nhìn của tôi là như vậy. Tôi xin lặp lại với quý vị rằng ai tu thiệt là tôi tôn trọng. Bởi tôi mới nói với các bạn rằng tôi tôn trọng tôn giáo, chứ tôi không tin tôn giáo là cái chỗ đó đó. Rất nhiều năm nay là lạm dụng tôn giáo để mà làm chính trị ở bên trong. Cái đó là nhà cầm quyền Việt Nam cần phải nỗ lực là làm gì cái việc này. Vâng. Đó là như vậy. Tôi ở nước ngoài tôi còn bực bội nữa, không chỉ các vị ở trong nước.
tu không lo tu mà lo làm chuyện tầm bậy tầm bạ không à, phá làng phá xóm. Tụi nó thừa biết nước Việt Nam ta chậm tiến và nghèo trước đây là vì ngoại xâm và nội loạn. Tụi nó thừa biết. Còn bây giờ tụi nó Việt Nam ta là phát triển, là chính vì vậy tụi nó mới lén lút gửi tiền về bển cho người thân nó đứng tên buôn bán nhà cửa rồi này nọ, rồi gửi tiền đem qua đây xài. Tụi nó thừa biết. Tụi nó đâu, tôi đây còn biết mà trong khi sự hiểu biết của nó hơn tôi rất nhiều. Nhưng mà nó xạo thôi, xạo để tôi đã nói với các bạn rồi, nó xạo lắm. Một mặt nó chửi cộng sản nhưng một mặt nó đầu tư về bên đó. Nó rửa tiền nó đem qua bên này nó xài cho con cháu nó sống. Chính người thân của nó hiện tại bên Việt Nam là đang làm chủ giùm nó mà. Tôi nói đúng không các vị mà có một số thân nhân ở nước ngoài mà chửi cộng chống cộng đó, gửi tiền về cho các vị đứng tên mua nhà mua đất mua đai rồi gửi qua đây bán. Tôi nói có đúng không? Tôi không qua đủ hết cả nắm toàn bộ, mà tôi nói có một nhóm, tôi dùng cái số ít thôi, có hay không? Còn nếu các vị mà cho phép tôi nêu danh tánh từng người nào ở bên Mỹ hay là ở bên Canada, bên Úc hay bên Na Uy này, tôi vẫn nêu danh tánh được như thường. Nếu các vị không chi tố tôi ra pháp luật. Những gì tôi nói là hoàn toàn sự thật, tôi không bao giờ bịa chuyện. Nhưng tôi muốn nói với các bạn rằng ở trong nước nè, những cái người đó nó cố tình nó xuyên tạc để nó lôi kéo những kẻ, một số thành phần bất mãn với nhà nước mà thôi, chứ nó không làm được con mẹ gì hết. Nhưng mà tôi hy vọng ở bên Việt Nam bớt người ngu một chút đi các bạn à, để bớt ăn cơm tù. Chỉ vậy thôi à. Tôi hy vọng trong nước Việt Nam bớt người ngu đi, ngu trong cái việc đó thôi, chứ bản thân các bạn không có ngu đâu. Bớt người ngu suy nghĩ diễn dông đi. Nếu không các bạn cứ vô đó ăn cơm tù mãi mãi. Nước Việt Nam tôi đường lối đi vậy đó, ai thích thì ở, không thích thì cứ lên tàu lên bè đi vượt biên. Đơn giản mà, quá đơn giản mà, phải không? Quá đơn giản mà, không ai cấm các bạn. Ngày xưa chúng tôi đi vượt biên, công an bắt chúng tôi. Mẹ tôi từng tổ chức đi vượt biên ở dưới miền Tây nè, cũng ở tù trại giam Long Phú, Long Tiền ở Cần Thơ mấy năm trời, năm 1984, 85, 86 tôi nhớ mà. Nhưng tôi vẫn không bao giờ trách Đảng Cộng sản một tiếng nào, tại vì cái thời đó người ta cấm đi vượt biên. Tại sống ở đâu quốc của quốc pháp, già của Gia Huy, mẹ tôi cũng ở tù ở trong đó có mấy năm trời, rồi sau đó ra rồi cũng tổ chức cho chúng tôi đi vượt biên. Bộ các bạn tưởng đi vượt biên dễ ăn lắm hả? Các bạn đi rồi biết đó, thấy không? Quốc gia tôi là vậy đó, ai thích thì ở, không thích thì đi, thoải mái mà. Đâu có cần thiết phải kết bè kết lũ để mà lạm dụng tôn giáo, rồi phá làng cái chỗ này phá một chút, chỗ kia phá một chút, không? Mấy cái thằng mà tôn giáo giả đó nó chỉ là con số ít, nhưng mà giáo dân mới là số nhiều, con chiên mới là số nhiều đó. Các bạn có thấy không? Một thằng linh mục thôi, nó đứng giữa giảng đường mấy ngàn người, mấy trăm người cũng có, nó nói vậy mà bao nhiêu người ngồi đến thính à. Nếu thằng linh mục đó mà ngồi nói chuyện với tôi phản biện lại liền. Đó, tôi nói thẳng, trong cuộc đời này tôi chỉ tin những cái gì làm ra là thành công hay không thành công là những con người thiệt thôi. Tôi nói thẳng với các bạn, trên thế giới này có người tài người giỏi hoàn toàn là rõ ràng rồi, không có cần phải chối cãi nữa đó. Người nào tài thì làm được nhiều việc, người nào không tài làm được ít việc chút xíu đó. Chứ đừng có đổ thừa cái này cái nọ nữa. Thưa anh Hưng, đây thì anh cũng xin nghe thêm một đoạn video clip là bằng chứng mà của những kẻ xúi giục người dân Việt Nam vi phạm pháp luật, và đặc biệt là đang xử án cái vụ Đồng Tâm chỗ ông Lê Đình Kình ấy. Thì bây giờ anh có thể nghe một cái đoạn như thế này cùng với khán giả. Tiếp tục thông tin về vụ gây rối ở xã. Đây em mở. Tiếp tục thông tin về vụ gây rối ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy là nhóm đối tượng này đã nhận tài trợ và sự chỉ đạo từ các tổ chức khủng bố như là Việt Tân, Chính phủ Quốc gia Việt Nam Lâm thời, Triều Đại Việt, và trực tiếp thông qua các đối tượng ở trong nước để gây ra vụ án. Nguyễn Văn Tuyển, đối tượng được giao nhiệm vụ thường xuyên phát trực tiếp trên Facebook các thông tin sai lệch về nguồn gốc đất sân bay Miếu Môn. Tuyển đã được những đối tượng ở nước ngoài liên lạc tài trợ tiền để thực hiện các hoạt động gây rối mất an ninh trật tự. Trên trang mạng là anh Nguyễn Văn Đài và anh Ngọc Tuấn Trần, thì anh ấy cũng hỏi han về Đồng Tâm, thì em cũng nói là cuộc sống là đấu tranh mấy năm nay cũng rất khó khăn, thì anh Nguyễn Văn Đài là hỗ trợ 1.000 đô, thì với lại anh Ngọc Tuấn Trần là vào 6-7 triệu thì em cũng không nhớ. Vâng, thì để và anh Ngọc Tuấn Trần có nói là sẽ phải làm. Đấy, thưa anh biết rằng chắc là anh cũng biết đến luật sư Nguyễn Văn Đài, gọi là luật sư Nguyễn Văn Đài ở bên Đức đấy, mà gửi tiền về cho cái ông này 1.000 đô để mà làm bom xăng rồi các cái thứ để bảo là định giết cảnh sát ấy. Trong đó có 3 công an đã bị tử vong trong cái vụ án Đồng Tâm này. Họ những cái hành động ấy rất là dã man.
Thưa anh, ông tốt thì ông giúp mấy cái ông vô gia cư ở Đức cái đầy ấy, sao mà phải đi chuyển về đây làm gì? Đúng không anh Lương? Bây giờ anh bình luận xem đấy, đúng không? Có phải chăng là do người dân nhẹ dạ cả tin rồi người ta thiếu hiểu biết rồi chúng nó xúi giục không? Thưa các bạn, hồi năm ngoái tôi đã nói các bạn cái gì? Cái bọc rác đó, nó còn có giá trị của nó. Không chỉ mình là con người, mình phải biết trị giá của mình là chỗ nào. Vì 1.000 đô mà mình đi làm bơm xăng, cây xăng, làm cháy nổ, đi phá cái xã hội của nước Việt Nam mình. Cái mạng của mình chỉ đáng giá 1.000 đô sao các bạn? Hả? Tôi không nói với các bạn là tôi giàu có. Tôi cũng rất cần 1.000 đô, 1.000 đô cũng lớn lắm. Nhưng đối với tôi không vì 1.000 đô đó mà tôi đi mà phá hoại cái xã hội của tôi. Thà tôi đi làm công cho người ta, hoặc là đi qua, tôi nói câu hơi tục tiểu quý vị thông cảm, hoặc là đi qua Trung Quốc đó, bán tinh trùng cũng sống được mà, đúng không? Tinh trùng của tôi bán chắc cũng hơn 1.000 đô chứ, có phải không? Đó, cũng được như thường. Còn đỡ hơn á là mình đi vì 1.000 đô mà không biết mấy cái thằng ở bên này là như thế nào, không? Đi đặt bom xăng, đặt cây xăng, một là lãnh án tử hình, hai là lãnh án chung thân. Cuộc đời của chúng ta chỉ đáng giá 1.000 đô à? Nói thật với các bạn, bất cứ một người dân nào ở trên trái đất này đi bán tinh trùng cũng có 1.000 đô xài nữa. Đó là tôi dùng cái từ coi như là một cái ngành, một cái nghề mà thấp nhất trên xã hội rồi đó. Đó, các bạn có cần thiết phải làm chuyện đó không các bạn? Các bạn nghĩ kỹ là những cái tên mà bị trục xuất ở Việt Nam mà ra nước ngoài đó là nó bằng mọi giá, nó nghĩ cách, nó rủ các bạn vào cuộc để các bạn phá làng phá xóm. Chứ tụi nó bên này cũng không có lợi lộc gì đâu. Tụi nó chỉ lợi là trên cái thù hận của nó thôi. Nó lợi về cái tinh thần thù hận đó, là nó gọi tôi dùng là thù giặc đó. Những cái thằng thua cuộc rồi đó, nó rất là thù giặc, mà nhiều lắm ở bên nước ngoài này, nhiều lắm. Đó là một cái hình thức lợi dụng các bạn để chống phá, để rửa thù của nó thôi. Nhưng mà rửa là rửa được cái gì đâu. Nó là như vậy đó. Tôi sống ở nước ngoài này nhiều năm lắm, tôi biết. Tại vì sao? Tôi đã từng thấy họ chia 5 xẻ 7 ở bên cạnh tị nạn rồi, qua tới bên này cũng chia 5 xẻ 7. Tôi đưa ra một cái ví dụ chính là thực tế luôn để chứng minh những gì tôi nói. Các bạn thấy ở bên Mỹ cái gì cũng có đó, nhưng tại sao họ không làm được cái gì? 46 năm rồi đó, cuối cùng còn 3-4 thằng già còn lại thôi, chứng tỏ là chính trị ảo. Bởi vì sao? Những người Việt của tôi sống ở nước ngoài là sống vào phụ thuộc vào cái luật pháp của người nước ngoài. Chúng tôi đang ở trong cái vòng tay của người nước ngoài. Mặc dù chúng tôi có quốc tịch, nhưng mà người ta cũng có thể tước đi cái quốc tịch của chúng tôi nếu chúng tôi phạm phải nhiều lần, hoặc là phạm một cái tội gì lớn hơn nữa. Còn mấy cái tội linh tinh thì nhiều lần nó sẽ tước đi cái quốc tịch của chúng tôi. Đó, cho nên chúng tôi là những người sống lưu vong trên nước ngoài. Đó, chứ chúng tôi là không phải là được ở đây hoàn toàn vĩnh viễn, bởi vì người nước ngoài không có bảo đảm cho chúng tôi cái việc này dù xảy ra bất cứ chuyện gì. Đó, cho nên đó là một nền chính trị ảo. Đó, mà tôi không ngờ tới ngày hôm nay là 46 năm rồi, ở trên quê hương ta vẫn còn thỉnh thoảng trong một năm 5-3 thằng, 7-8 thằng, 90 thằng gì đó làm mấy cái chuyện này nữa. Đó. Tại sao tôi nói với các bạn là thường là tôi chỉ nhắc nhở các bạn bên Việt Nam thôi, tôi không nhắc nhở những cái thằng ở bên này. Tại bên này quá biết mặt mà, đúng không? Đời sống ở bên này chúng tôi quá thuộc lòng rồi. Nhưng mà tôi thấy tội cho cha mẹ các bạn quá. Tội cho cha mẹ các bạn quá. Các bạn không làm được đẹp lòng gia đình rồi còn đi phá làng phá xóm bên trong cái xã hội, một cái việc làm mà coi như là không có tương lai. Những cái thằng mà bước qua bên này á, hoàn toàn pha con mẹ gì, lớn tuổi rồi đi xin việc làm ai nhận, tiếng tăm không biết, bằng cấp không có, tuổi lớn rồi đi xin việc làm có bằng chúng tôi không, giành chén cơm có bằng chúng tôi ở nước ngoài này không, chúng tôi trong khi chúng tôi là thổ địa ở đây rồi, mà chính chúng tôi bây giờ vẫn còn là hai bàn tay trắng đó. Chúng tôi vẫn còn thất nghiệp dài. Ngoài chúng tôi ra, chính người dân bản xứ cũng thất nghiệp dài. Mà khi có 1-2-3 cái việc làm đó, thì người chính phủ của chúng tôi tại nơi này đó, là ưu tiên cho chúng tôi. Tại chúng tôi là ăn tiền xã hội, ăn tiền thất nghiệp, thì nó ưu tiên cho chúng tôi trước để chúng tôi có việc làm đóng thuế cho nhà nước, thì nhà nước bớt đi cái tiền mà nuôi nấng chúng tôi. Chừng nào khi các bạn qua tới bên này mà các bạn có việc làm hơn chúng tôi đó. Cho nên các bạn cứ nghĩ rằng đi qua bên này là thành công hả? Không phải dễ đâu. Cho các bạn cứ mơ tưởng là cái xứ dân chủ là thiên đường đó. Tôi nhắc lại hoài không biết bao nhiêu lần mà tôi thấy ở bên trên quê hương mình tiếp tục vẫn còn những người mơ mộng như vậy, mơ mộng một cách hồ đồ đó. Tôi nói thẳng với các bạn đó, các bạn muốn biết thêm đời sống bên này, dân sự hành sự hàng ngày, gọi thẳng trực tiếp cho tôi. Lúc này tôi rảnh lắm là tại vì bệnh Covid là nhiều lắm, tôi cũng đang giả bệnh nằm ở nhà để mà hưởng tiền này. Tôi không điên dại mà đi làm đâu đó. Các bạn có thể gọi điện thoại trực tiếp nói chuyện tôi bất cứ châu Âu hay châu Mỹ về tệ nạn xã hội ở bên này, tôi nói cho các bạn nghe
đó, bởi vì trên kênh truyền thông này tôi không có nhiều thời gian đâu, nhưng các bạn có thể trò chuyện cá nhân với tôi đó về tệ nạn xã hội ở bên nước ngoài này như thế nào, các bạn qua đây đi đó. Nếu tụi nó thật sự có quyền, có thế, có tiền thì nó bảo lãnh các bạn qua đây rồi, để nó đào tạo các bạn rồi, thấy không? Thực tế bản thân của tụi nó ăn chưa no lo chưa tới, chính bản thân tôi cũng thế thôi. Có những lúc chúng tôi làm ăn có nhiều tiền, nhưng trong lúc thất nghiệp tiền đâu mà ra, đi ăn cướp à, có phải vậy không? Vẫn chơi hoài đó. Cho nên tụi nó không có cái gì mà để bảo đảm cho đời sống các bạn cả. Tôi hy vọng các bạn á, nghe được cái video này rồi thì bớt đi, nó thẳng một câu là như vậy, để bớt đi tù đó. Tôi thấy tội nghiệp cho cha mẹ các bạn quá. Vâng, nói tiếp về Na Uy và xứ Bắc Âu thì trên kênh TikTok của Thăng Long TV thì có một bạn khán giả nói rằng là Na Uy hiện nay là một nước Bắc Âu và đã giàu lâu lắm rồi, hàng trăm năm rồi. Họ đã tiến tới giáp với cả sát với xã hội chủ nghĩa rồi, cho nên là bây giờ là người dân là chỉ có ở nhà để mà chờ nhà nước người ta gần như là phát tiền cho để sống thôi, sinh sống thôi. Nếu mà một cái đất nước nó tốt như vậy mà không phải làm như vậy á, thì anh Hưng ở đây mấy chục năm thì ít nhất là bây giờ cũng phải tích lũy được nhiều ấy chứ, giàu có rồi chứ. Thì bây giờ anh trả lời cho cái bạn ở Việt Nam mà bạn ấy bình luận ở trên cái trang TikTok mà trong cái video clip anh phản biện ở trên đó, thì xin mời anh, nó có đúng như những gì mà bạn ấy đang nói không? Dạ, nói về bình luận về đời sống Na Uy thì tôi bình luận cho các bạn nghe, cho các bạn tâm phục khẩu phục. Cái phúc lợi xã hội ở bên này nó không phải lúc nào cũng giống nhau. Con nít với người già đó thì giống nhau, người già là không có sức lao động. Còn những người trẻ như chúng tôi hoặc là chúng ta, trước khi chúng ta muốn được ăn tiền xã hội thì chúng ta phải bán nhà đó, phải bán nhà. Tôi đang nêu ví dụ như hai vợ chồng tôi ví dụ thôi nha, đang là mua được căn nhà chừng triệu thôi, triệu nào vậy, đùng cái chúng tôi thất nghiệp. Thì cái luật ở đây ăn thất nghiệp chỉ được có 2 năm thôi. Sau 2 năm nếu không có việc làm thì làm cái gì? Thì phải xin tiền ăn xã hội. Mà trước khi xin tiền ăn xã hội thì tuyệt đối không được làm chủ bất cứ cái gì. Chỉ được phép làm chủ một chiếc xe ô tô là có trị giá là 25.000 đồng thôi. Đó, còn trên 25.000 đồng nó cho là một cái tài sản nhỏ. Nó sẽ trừ ra cái tiền ăn xã hội của chúng tôi hàng tháng. Chứ không phải ăn không rồi là lúc nào cũng có tiền ăn, không phải như vậy. Còn cái tiền thất nghiệp không phải ai cũng có nhiều. Tiền thất nghiệp nó phát theo cái lợi tức của các bạn kiếm vô bao nhiêu năm qua. Kiếm càng nhiều càng tốt. Ăn được 75% của tất cả tổng cái số lương mà mình kiếm bao nhiêu năm qua, nó cộng trừ nhân chia là lấy 3 năm cuối. Đó, nhưng mà dù cho mình làm ở Na Uy 20 năm hay 30 năm nhưng khi thất nghiệp vẫn chỉ được phép ăn 2 năm thôi. Sau đó là phải bán nhà ăn tiền xã hội. Còn nếu các bạn không bán nhà thì các bạn phải giả bệnh. Đó, phải giả bệnh thì mới giữ được căn nhà của các bạn. Tại cái luật ở Na Uy ăn tiền xã hội không bao giờ được phép làm chủ nhà hay bắt chước một cái chủ cái gì. Đó, chỉ cao nhất là được làm chủ chiếc xe hơi 25.000 đồng. 25.000 tiền Na Uy tức là khoảng 75 triệu đồng tiền Việt Nam. Đó, nếu tôi tính không lầm, nếu có tính sai thì các bạn tính lại cho tôi. Là tuyệt đối luôn, đó tôi nói thẳng với các bạn như vậy. Còn ngoài ra là phải giả bệnh. Và cái thứ hai nữa, trong cái thời gian 2 năm ăn tiền thất nghiệp đó, các bạn không được phép rời khỏi Na Uy, không được phép đi du lịch. Đi là nó cúp tiền thất nghiệp các bạn liền. Tự do chỗ nào vậy các bạn? Vẫn chơi hoài. Chẳng qua là tôi chưa có muốn nói cái việc ở bên này. Còn có những cái chiều sâu của mỗi một cặp gia đình sống nữa. Tôi chỉ nói một chút cho các bạn biết là các bạn suy nghĩ sâu vô sẽ biết hiểu được tôi muốn nói cái gì. Mỗi một cặp gia đình ở đây khi thất nghiệp đó phải có cái sự mánh mung lèo lái trong cuộc sống mới sống nổi. Mà mánh mung lèo lái gì các bạn nghĩ ra nha. Đó, tôi không nói được. Đó, nói ra thì nó mất hay. Đó, coi như mình chơi vài chữ với quý vị. Đó, bộ dễ ăn lắm sao các bạn? Nếu mà ăn không ngồi rồi đó nha, mà lương nó vô mồm, tôi ngồi không tôi đi buôn lậu tôi cũng làm giàu nữa, tôi nói thiệt với quý vị. Đáng tiếc là cái tiền trợ cấp cho mình không được phép rời khỏi quốc gia của họ. Đó, tôi nói cho các bạn biết như vậy. Tôi xin hỏi các bạn rằng tiền nó phát cho chúng ta ăn mà nó không cho chúng ta rời khỏi quốc gia của họ. Vậy chẳng khác gì chúng ta đang ở tù treo. Có phải vậy không? Đã nói đây là xứ tự do, xứ nhân quyền, tại sao không cho tôi đi? Đó, tôi đi thì nó cúp tiền ăn, mà cúp tiền ăn lấy gì ăn? Đó, tự do ở chỗ nào? Vẫn chơi hoài. Tự do phải tùy theo chuyện tự do, nó nằm trong cái khuôn khổ, trong cái bộ lực của nó. Đó. Chứ nếu nói về tự do tôi nói thẳng với các bạn nha, mà tôi là công nhân ở đây á, mà tôi đi ra Việt Nam tôi sống mà nó phát lương cho tôi vậy, tôi hứa với các bạn tôi không bao giờ ở đây. Đó, tôi nói thẳng với bạn 100%, nếu nó phát lương cho tôi vĩnh viễn ở đây đi, tôi về Việt Nam tôi sống. Tôi cho nó lại nửa phần lương luôn nữa, tôi cho nó phần phúc lợi xã hội của tôi cho đứt nó luôn, tôi lấy phần nửa thôi, tôi về Việt Nam tôi sống. Nó đâu có điên nó nuôi một thằng như vậy,
Nó chỉ nuôi người dân của nó sống tại trong đất nước của nó. Đó, tôi nói cho các bạn nghe một điều đó. Còn một điểm này nữa, đó là vấn đề phúc lợi dân sự. Giờ tới phiên hành sự nè, bất lợi chứ không có giống nhau. Chúng tôi hiện nay là mang quốc tịch Na Uy, nhưng nếu đụng vô phạm pháp vào cái vấn đề hành sự lớn là bị trục xuất về Việt Nam. Còn thằng Na Uy nó giết bao nhiêu người đi nữa nó vẫn được ở Na Uy, nó ra tù rồi nó vẫn có tương lai. Còn chúng tôi đây không phải giết người đâu, lỡ ăn nhậu và đâm chém nhau, cái người bạn nó bị thương tích nặng, ở tù 7 năm. Trong thời chúng tôi ở tù thi hành án đây thì nó đã làm giấy trục xuất chúng tôi về Việt Nam rồi, tức là trục xuất từ trong tù đi thẳng về tới Việt Nam luôn. Đó, tôi nói cho các bạn biết, có nghĩa là không phải là công bằng đâu. Đừng có nghĩ là dân chủ ở đây là công bằng, tự do, công bằng, bình đẳng. Không có bình đẳng. Dân sự có một chút bình đẳng nhưng hành sự không bao giờ bình đẳng. Các bạn nghĩ coi tại sao chúng tôi mang quốc tịch Na Uy mà chúng tôi không được hưởng quyền lợi hành sự giống như thằng Na Uy? Có phải vậy không? Lực là lực của nó, quốc gia là quốc gia của tụi nó cho mình ở bao lâu thì cảm ơn bấy lâu. Không tới phiên mình đòi hỏi đâu các bạn à. Nhưng chẳng qua các bạn đã tiếp xúc dòng những người nổ rồi, những người xạo rồi, nói cái gì ở đây cũng đầy đủ hết. Không có đâu các bạn à. Tại sao hàng năm nó bây giờ ở nước Việt Nam mình nhận không biết bao nhiêu người Việt bị trục xuất về, trong đó nhiều thành phần khác nhau, chuyện đó các bạn biết rồi đó. Tại sao vậy? Mà trong khi chúng tôi vẫn có quốc tịch đó. Đừng có tưởng quốc tịch là quốc tịch của người ta, mình xin vô nhận quốc tịch để mình hưởng cái quyền lợi thôi, nhưng đụng ra chuyện hành sự là hưởng nhiều bất lợi. Đó, cho nên thằng Tây vẫn là thằng Tây, mình chỉ là thằng copy ở trên xứ người thôi. Đó, có phải vậy không? Đó, người nào mà cảm thấy tôi nói không đúng cái việc này vô đây bình luận. Đó, dân sự có giống nhau nhưng hành sự hoàn toàn khác nhau. Đó, cái thằng Na Uy đó nó lãnh án đó, nó ngồi ở ngoài nó chờ cũng được, nó đi vòng vòng nó trình diễn, nó không cần phải vô tù ngồi nữa. Nhưng cái thằng ngoại quốc như chúng ta tới đây đụng cái bỏ vô tù liền. Đó, tại Na Uy là dân của nó từ từ nó bắt nó bỏ tù rồi từ từ nó đi vô tù, nó không cần gấp phải bắt thằng Na Uy. Đó, nhưng cái thằng ngoại kiều như chúng ta đến đây có chuyện gì nó bỏ vô tù trước rồi. Đó, các bạn đừng có tưởng không có cái chuyện mà công bằng bình đẳng hoàn toàn đâu, chỉ có một phần nào thôi. Đó, một vài thằng chẳng hạn như đi bệnh viện, y tế và giáo dục đó, cái đó là hoàn toàn bình đẳng. Chuyện đó đúng, anh cũng như tôi. Nhưng mà bạn đụng vô phúc lợi xã hội đi, bạn làm nhiều thì bạn được hưởng nhiều, tôi làm ít tôi hưởng ít. Đó, thậm chí ví dụ như bạn làm lương cao đây, bạn đang trong hãng là bị chặt một ngón tay thôi, nó bồi thường cho bạn gần cả triệu bạc. Còn chúng tôi chưa làm ra đồng bạc nào, chặt ngón tay hả, về nhà ăn tiền xã hội đi con. Nó phát cho bạn cái búa, nó đền cho bạn cái búa đó. Ở đó mà giống nhau. Một người ta làm việc không biết bao nhiêu năm, người ta đóng thuế cao thì những cái quyền lợi người ta cao, còn mình không làm được cái gì, làm sao mà mình được hưởng quyền lợi cao được? Làm gì có cái chuyện mà công bằng, có phải vậy không? Đúng rồi. Dạ, công bằng ở chỗ nào? Cái từ dân chủ là các bạn mơ mộng là nó đẹp đẽ gì dữ lắm vậy, trong ý của các bạn qua đây đi rồi biết. Đó, tôi xin nói thẳng với các bạn rằng là nước Việt Nam đời sống nó vậy đó. Cảm thấy thích hợp thì ở, không thích hợp thì cứ lên tàu lên bè đi vượt biên, vậy thôi, một câu đơn giản. Đó, không thích thì cứ đi, vậy thôi, rồi đi rồi biết. Đó, đi không, bạn muốn biết là bạn phải thử. Đó, người ta nói là you don't try là you don't know, tức là không thử là không có biết được. Thử đi, cứ lên tàu lên bè đi. Còn một điều này nữa, nếu bạn nào mà không thích chế độ cộng sản ở bên Việt Nam đó mà muốn đi biên, bạn nói với tôi tài trợ cho các bạn 10 triệu đồng tiền xăng dầu. Tôi không có nhiều tiền nhưng tôi tài trợ cho các bạn 10 triệu đồng tiền xăng dầu. Đó, dầu nhớ để các bạn làm hành trang đi lên đường. Nếu tôi không có đủ tiền, anh Minh Tiến cho tôi mượn thêm 5-3 triệu gì đi, rồi cho tụi nó, rồi từ từ tôi gửi tiền về tôi trả cho anh. Tôi tài trợ cho các bạn tiền xăng dầu 10 triệu đồng. Đó, các bạn cứ đi 10 triệu chắc đủ 10 triệu mua xăng dầu chắc đủ đi từ ở bên Việt Nam qua Malaysia chắc đủ. Hồi xưa tôi đi là 3 ngày 3 đêm chắc đủ, 10 triệu tiền xăng chắc đủ. Đó, tôi tài trợ cho các bạn đi vượt biên 10 triệu đồng tiền xăng dầu, còn nhiều nữa tôi không có. Tôi nói thẳng vậy, nhiều nữa tôi không có, cái khả năng của tôi tới đó thôi. Đó, tôi xin tài trợ cho 10 triệu đồng tiền xăng dầu cho những ai muốn đi vượt biên rời khỏi nước Việt Nam. Đó. Thưa anh Hưng rằng những cái luận điệu đó là chủ yếu là của những người chúng ta hay gọi nôm na là dân chủ cuội, và thường là họ giữa ở cái tuổi đời tầm khoảng 30 tuổi trở lên. Thế còn những cái tuổi dưới kia thì các em các cháu còn đi học với cả đi lao động, và những người này thì chủ yếu là sính ngoại. Sính ngoại là chính. Và ở cái độ tuổi như vậy, như anh cũng đã thấy, như ví dụ như cậu Trịnh Bá Phương mới bị bắt đó, ở cái vụ vừa rồi đấy, bị bắt, hay là mẹ con nhà Cấn Thị Thêu chẳng hạn. Thế cứ giả sử như bây giờ là sang đến Na Uy đi, cứ giả sử như vậy đi,
thì mất khoảng bao nhiêu lâu thì mới có thể hội nhập được, hòa nhập được cộng đồng và để làm cái gì để ăn anh? Hay là cứ sang đấy là người ta cho ăn sung sướng vậy? Đối với cái người tị nạn đến đây thì thời gian đầu nhà nước cho đi học tùy theo cái tuổi. Đi học đây tùy theo tuổi tác, người lớn tuổi thì học theo cái khóa mấy trăm giờ mấy ngàn giờ miễn phí gì đó. Mướn căn nhà cho ở chừng 30-50 mét vuông thôi, rồi hàng tháng nó phát cho khoảng 6.500 tiền Na Uy, tức là tiền ăn, tức là một ngày 200 mấy chục đồng đó. Rồi bạn ăn cho cái khi nào mà bạn có cái việc làm, bạn tự đi kiếm việc làm thì thôi, còn không có bạn cứ đi học tới, còn hết khóa học rồi thì cứ ngồi ở nhà chờ thời đi kiếm việc làm. Nhưng trong cái thời gian bạn ăn tiền xã hội mà chờ đợi á, nhà nước tự động kiếm cái việc làm cho các bạn. Chẳng hạn như anh tới cây xăng, anh lau chùi toilet 2 tiếng, nó có việc làm cho anh. Anh nói anh không thích lau chùi toilet thì anh phải nêu một cái lý do tại sao anh không làm trong khi anh có việc làm đó. Nếu anh không có lý do chính đáng hoặc là giấy bác sĩ đó thì nó sẽ trừ ra cho anh cái tiền đó một tuần lễ, nó cúp anh liền, là cái tội lười biếng, chứ không phải là anh được ăn là nguyên một tháng đâu. Khi nhà nước ở đây nó kiếm cho bạn một cái việc làm rồi, trong thời gian bạn thất nghiệp và ăn tiền xã hội đó, thì bạn bắt buộc phải làm, ngoại trừ có giấy bác sĩ chứng nhận là bạn không phù hợp điều kiện cái việc đó thì nó phát tiền đủ cho bạn thân đó. Còn nó đã có việc làm cho các bạn rồi, bạn không làm nó trừ tiền bạn liền đó. Các bạn đừng có nghĩ rằng ăn không rồi mà lười biếng mà suốt đời, không có cái chuyện đó đâu các bạn đó. Ngoại trừ những người bệnh hoạn tàn tật là có nghĩa là không có còn sức lao động, chuyện đó bỏ qua. Tôi đang nói những người còn sức lao động mà có việc làm 30%, 50% mà không làm, nó đòi ở nhà ăn tiền trợ cấp 100%, chuyện đó không bao giờ có đó. Và trong thời gian bạn chờ thời đây, đừng hòng bạn đi du lịch đó. Bạn đi nó cúp bạn liền. Ở đây nó cho bạn đi ra ngoài nước thoải mái, nhưng đừng hòng ăn được nó một đồng bạc nào hết đó. Bạn ăn rồi bạn về đây nó cũng bị nó trừ nợ, nó trừ tiền bạn lại liền đó. Cái ngày xưa Na Uy rất là quyền lợi cao, bây giờ là bất lợi lắm. Ngày xưa đó quý vị, có rất nhiều người Việt Nam đến đây, những người đồng hương của chúng tôi, thôi tôi dùng là của tôi đi, đến đây không có giấy tờ, tôi giúp đỡ họ rất nhiều. Tôi nói ra rồi, bây giờ nhiều người còn biết tôi nữa. Hồi xưa dễ lắm các bạn nhiều người ở bên khu vực Liên Xô, Anh Quốc rồi đó, đi du học rồi qua đây trốn, không có giấy tờ, tôi vẫn giúp cho họ ở lại đây được, tôi giúp cho họ miễn phí luôn nữa đó. Ngày xưa Na Uy rất nhân đạo, bây giờ hết rồi đó. Bây giờ cái cơ hội đó không còn nữa đâu đó. Tôi giúp đỡ cho rất nhiều người Việt Nam đến đây không có giấy tờ mà tôi vẫn làm cho họ được ở đây tới bây giờ, là chuyện đó tôi có đó. Tôi làm chuyện đó cho người đồng hương. Tại sao ai đến đây cũng đều là đồng hương cả, đó là tình đồng hương ta với ta trên xứ người đó. Tôi giúp rất nhiều người, nhưng bây giờ các bạn đến đây mà không có giấy tờ là nó cho các bạn out hết đó. Ngày xưa rất dễ, ngày xưa bạn qua đây bạn chỉ mang cái giấy khai sinh thôi là đủ rồi. Sau đó tôi dịch qua tiếng Na Uy rồi xong rồi tìm cách kiếm việc làm các bạn ở lại. Ngày xưa nó rất nhân đạo, bây giờ không có cửa đó. Để coi các bạn còn mơ mộng gì nữa hay không. Và những người cách đây 4-5 năm cũng là dân chủ cuội, có những người lớn tuổi, có những người trung tuổi cũng hô hào rằng thách Đảng Cộng sản Việt Nam làm như Myanmar. Và ngày hôm nay thì anh cũng đã thấy cách mạng màu đã xảy ra ở Myanmar. Và những người tử vong, những người dân thường đã phải tử vong, những người dân vô tội đã phải tử vong. Một đất nước như vậy thì Việt Nam không mong muốn đấy ạ. Người dân Việt Nam không mong muốn. Chiến tranh Việt Nam nếm trải, em nghĩ rằng trên thế giới này thì nhân dân Việt Nam nếm trải quá nhiều rồi. Giá trị của hòa bình độc lập nó phải trả những cái giá vô cùng đắt đỏ, vô cùng đắt, không thể kể bằng không có cái gì có thể sánh được. Cho nên là chúng ta phải giữ sự ổn định, giữ sự ổn định và phát triển kinh tế, vì rõ ràng là chúng ta đang đi trên một cái con đường ray rất là tốt. Thế nhưng mà những người như vậy em cũng không hiểu rằng là họ nhận thức kiểu gì mà họ luôn luôn trong đầu có những cái tư duy mà không biết là đã đóng góp được gì cho đất nước chưa. Cái câu chuyện là bây giờ không biết đã đóng góp được gì cho bản thân, cho đất nước chưa, nhưng mà luôn luôn tìm cách để phá làng phá xóm, để gây kích động đó. Đúng, họ dùng những cái lời nói kích động. Nhắc tới cái chuyện này để tôi nói cho quý vị nghe. Cách đây không lâu cũng có một số người quen của tôi hoặc là một số bạn chưa quen cũng bình luận hỏi một câu là mày khen Việt Nam như vậy sao mày không về Việt Nam sống. Cũng có nói, cái tôi có nói nước Việt Nam tôi đẹp, thời buổi bây giờ 20 năm nay là phát triển, là tôi mừng cho nước Việt Nam tôi. Từ ngày tôi xuất hiện lên kênh truyền thông Việt Nam trên Cloud TV giờ tôi chưa bao giờ nói cái câu là nước Việt Nam tôi hơn đất nước Na Uy. Tôi chưa có nói câu đó. Tôi chỉ nói tôi mừng cho nhà nước Việt Nam phát triển thôi đó.
Thì để tôi trả lời cho khán giả mà phản biện, tôi nói cho các bạn như thế này nè. Ở đời được ác tâm ác mộng với người ta quá, trong khi người ta không có hứng thú mà kiếm chuyện với mình. Nước Việt Nam ta mới phát triển 20 năm nay thôi, làm sao so với Na Uy được hả các bạn? Na Uy nó chỉ có 5 triệu 3 dân, Việt Nam ta là 96 triệu dân rồi. Rồi chiến tranh khắp nơi mới phát triển được 20 năm nay. Các bạn nghĩ sao? Các bạn hỏi tôi là Việt Nam mà tốt vậy sao tôi không về Việt Nam tôi sống? Các bạn thấy không? Các bạn nói chuyện xuyên tạc mà gọi là kích động, gọi gì thách thức người ta. Ở Na Uy không có cái lực cấm người ta là thưởng thức quê hương, thấy không? Tôi không có nói là tôi là ở nước Việt Nam ta hơn đời sống ở Na Uy, tôi chưa có nói câu này. Cũng may là chưa nói mà các bạn đã muốn sửa lưng tôi rồi. Tôi nói thẳng cho các bạn biết rằng cái lực dân sự xã hội ở trên thế giới này tôi hiểu nhiều lắm. Nhưng mục đích của tôi lên kênh truyền thông này là đánh thức tỉnh những cái kẻ mà mơ hồ ở Việt Nam thôi, chứ tôi không phải lên đây nói cho người Việt Nam ở trong Na Uy nghe. Tôi thẳng vậy. Tôi không hoan nghênh các bạn mà đi vô đây bình luận đâu. Những người mà ở Na Uy, tôi không hoan nghênh các bạn vô đây bình luận là khen tôi hay là chê tôi. Tôi không hoan nghênh các bạn vô đây. Tôi nói thẳng với các bạn một câu vậy. Tôi chỉ hứng thú đánh thức những người bên Việt Nam thôi. Tại vì các bạn ở đây là có cái ác cảm thế giới với những người ta khen đất nước Việt Nam, đúng không? Cho nên bình luận với các bạn cũng bằng thừa. Các bạn chỉ giỏi về tranh luận. Các bạn nghĩ lại coi, các bạn nói các bạn muốn lật đổ Đảng Cộng sản, chứ không phải các bạn muốn lật đổ tôi nha. Tôi hả nha. Các bạn có đoàn kết không? Các bạn có tiền không? Các bạn có sức không? Các bạn chơi với Đảng Cộng sản, mà các bạn chơi với người ta 46 năm nay ở xứ người đó. Các bạn cái nhóm của các bạn còn bao nhiêu người? Còn khoảng cao lắm 100 thằng già, tuổi trẻ không có đó. Các bạn chống cộng bằng cái mồm đó, rồi các bạn đi hô hào. Chính các bạn làm trò cười cho chúng tôi thấy, cho nên chúng tôi mới phản biện lại đó. Mà cái trò cười của các bạn đó là chỉ có một ít người ở bên Việt Nam họ tin. Một ít người bên Việt Nam họ tin. Chính vì vậy họ mới đi vô tù, họ bóc lịch. Chứ còn bao nhiêu triệu dân người ta lo làm ăn đời sống ta thoải mái, ai vô tù bóc lịch đâu, phải không? Đó, chính vì họ tin các bạn là những thằng chính trị ảo ở trên xứ người, cho nên nó đi bóc lịch đó. Nếu mà tôi đi theo các bạn bây giờ cầm cờ kiểu bên Mỹ, chắc giờ này tôi ngủ dưới đầu cầu rồi. Có phải không? Không? Các bạn không có quyền hành gì hết trơn, mà các bạn vỗ ngực xưng tên. Rồi còn cái nữa, còn một điều này nữa, trong cái nhóm chống cộng thì vừa rồi tôi có nói là tôi đã nói người Việt Nam không có xấu, nhưng làm cái chuyện đó đúng hay sai đây. Có nhóm chống cộng thiệt, chống cộng giả. Mà tôi xin hỏi các bạn, những người chống cộng thiệt nè, dù là không thành công, đúng không? Những thằng chống cộng giả bạn nó xưng nó là tổng thống, nó là thủ tướng, nó là này nọ, vậy có phải là trò cười cho các bạn không? Chính nó làm nhục của các bạn, chính nó làm nhục các bạn đó, chứ không phải là chúng tôi đó. Có phải vậy không? Đó, các bạn sống trên xứ người, lòng xứ văn minh, nhưng các bạn không phải là những người văn minh, không học được những cái gì văn minh, mà các bạn là những người u minh đó. Các bạn trên xứ văn minh, các bạn vẫn còn u minh. Cái từ u minh các bạn có cần tôi phải giải thích cả từng từ một không? Đó, u minh tức là u tối về kiến thức, u tối về cái tầm nhìn, u tối về cái đánh giá, u tối về cái cái gì tôi dùng là cái từ là quan điểm. U minh về cái đó luôn nữa, về cái quan điểm cá nhân nữa. Rồi các bạn nhồi sọ của con cháu của các bạn rằng nước Việt Nam là tệ, là cộng sản các thứ, mà trong khi các bạn chưa cho con cháu các bạn Việt Nam, các bạn chưa bao giờ kể ra cái lịch sử nước Việt Nam nữa. Các bạn rất là u minh. Thời buổi bây giờ, thưa quý vị, trong quê hương ta có một số cha mẹ ở bên nước ngoài này vẫn còn nhồi sọ con cái của họ. Họ quyết định kể cả hôn nhân cho con cháu của họ nữa kìa. Vậy mà họ đòi tự do cho nhân quyền, tự do cho nhân chủ đó. Các bạn thấy không? Chính họ đặt chuyện bày chuyện. Sẵn ở đây tôi xin nói một câu với quý vị là tôi phản biện lại một cái câu nói lẫy lừng của ông Nguyễn Văn Thiệu. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, mà hãy nhìn lại những gì Cộng sản làm. Câu nói này đây là cách đây 32 năm lần đầu tiên tôi lên trại tị nạn Pulau Piang tôi nghe. Bây giờ là năm thứ 46 tôi sẽ phản biện lại câu nói này. Đừng nghe những kẻ thất bại trên xứ người nói, mà hãy nhìn lại những gì những kẻ thất bại đã làm đó. Các bạn nhìn ngược lại nha. Đó, tôi phản biện lại câu nói này. Câu nói này hồi xưa nó lẫy lừng lắm quý vị, nhưng mà sau 46 năm rồi tôi mới thấy thật sự là họ là những người vô dụng. Họ là những người vô dụng. Vô dụng đây là tổ chức chính trị đó. Còn cá nhân làm ăn thì ai cũng làm được, chuyện đó bình thường đó. Rất là vô dụng đó. Mà trong khi các bạn nói các bạn ở bên xứ người điều kiện tốt, cơ hội tốt hơn bên trên quê hương ta, chuyện đó đúng, nhưng đáng tiếc các bạn không có đoàn kết. Các bạn muốn làm chính trị đó, các bạn phải học một vài điều của ông Hồ Chí Minh ông dạy. Trong cái khoảng đó có cái điều 3 đó,
Đó, điều 3 là đoàn kết tốt, kỷ luật tốt, và cái điều 5 đó là khiêm tốn, thật thà, dũng cảm. Các bạn là đoàn kết xấu, chửi nhau như chó vậy. Còn ở bên nước ngoài thì không có là khiêm tốn, thật thà, dũng cảm, mà là hống hách, ngang tàn, thất bại, vô cùng tai hại. Đó. Các bạn quá hống hách, ngang tàn, cho nên các bạn thất bại ở cái chỗ 2 chữ tự do trên xứ người. Đó. Tự do ở bên này không thằng nào phục thằng nào hết, mà đòi làm chính trị. Đó, các bạn thấy không? Ngày hôm nay để cho giới trẻ của chúng tôi đứng lên bình luận phản biện lại các bạn, đó là một sự nhục nhã của các bạn. Đó là sự nhục nhã của các bạn, mà chính các bạn làm cho người đó cho chúng tôi cười. Chứ nếu các bạn không làm ra những cái chuyện đó thì tôi đâu có cái đề tài gì để lên đây tôi bình luận cho người ta nghe. Chính các bạn đã làm những điều đó. Các bạn không đoàn kết mà các bạn chửi nhau như chó vậy. Người đã ít rồi, người thưa là người thưa, không? Đất rộng người thưa. Đó. Các bạn thấy không? Các bạn sống trên xứ người mà binh tàn tướng yếu, không có một chút mà đoàn kết nữa, chửi nhau như chó vậy. Các bạn nghĩ đi, vậy mà các bạn đòi đi làm chính trị. Các bạn nhìn lại nha, tôi nói các bạn nghe một cái lần cuối. Khắp nơi trên thế giới có nhiều cộng đồng khác nhau, các bạn nhìn kỹ lại có cái cộng đồng nào mà bắt đoàn kết và mất dạy như cộng đồng Việt Nam mà tại California không? Các bạn nhìn kỹ đi. Nhìn kỹ đi. Cái tụi Hồi giáo bên này nè quý vị, đã có một số người đánh giá họ là những người coi như kém văn hóa hay là mang gợi gì đó, tại tụi Hồi giáo nó sống chiến tranh cũng khá nhiều, văn hóa nó chắc không bằng Việt Nam mình đâu, nhưng nó qua bên này nó đoàn kết vô cùng. Đó, chúng ta chưa đủ tư cách so với cái cộng đồng Hồi giáo nữa kìa, mà trong khi văn hóa Việt Nam ta rất tốt, người Việt Nam ta đẹp đẽ, khôn ngoan lắm, nhưng có một thứ không ngoan. Người Việt Nam ở nước ngoài đa số nhiều lắm, rất khôn rất ngoan, chỉ có một thứ chưa đủ ngoan, chưa đủ khôn. Đó là cái sự đoàn kết, chưa có ngoan, chưa có khôn, không bao giờ có. Đó. Không bao giờ có, và tôi thấy rất rõ. Mà hình như ở nhiều quốc gia ấy, không phải là một quốc gia rồi nữa. Hình như cái điều đó là ở nhiều quốc gia ấy. Nó lại là như vậy. Nếu mà các bạn mà thưa các chú bác ở bên Việt Nam đã từng đi du lịch qua khắp nơi, tại vì Việt Nam mình bà con khắp nơi đi bảo lãnh đi du lịch hàng năm hàng tháng đó, các chú bác cũng đã thấy rồi chứ. Qua bên đó đó, tôi chỉ nói bên Mỹ thôi, nó chửi nhau như chó vậy đó. Mà hãy ai làm cái gì là không có giữ ý họ chỉ dùng từ là đồ cộng sản nằm dùng, đồ bưng bô cộng sản, chỉ vậy thôi. Ngoài 2-3 từ đó đã cộng sản hàng với giặc ái với dân, rồi tự do cho nhân quyền vậy thôi, bán nước cho tao 46 năm có một cái liên khúc bài ca con cá nó hát suốt rồi. Đó. Rồi thậm chí một cái điều này nữa nè, tôi khinh thường họ ở chỗ nè, có rất nhiều người nghệ sĩ bên Việt Nam ta qua ta trình diễn mình đó các bạn thấy không? Rồi đồng hương mình á, ta mặc đồ lên đồ đẹp, ta đi coi văn nghệ, nó biểu tình, nó chửi người ta đó, nó chửi người ta ủng hộ cho là văn công của Việt Cộng, văn công của Việt Cộng nha. Rồi chửi một số chị em phụ nữ á, là con đĩ này con đĩ nọ nữa. Tôi xin nói cho các bạn ở bên Mỹ nghe nha, ở bên Mỹ á, là nổi tiếng về cái xứ văn minh, nhưng các bạn u minh lắm đó. Các bạn vừa u minh, các bạn vừa mất dạy nữa. Các bạn lấy cái tư cách gì chửi những người phụ nữ đồng hương đó là con đĩ? Vậy là cha mẹ của các bạn đưa lồn cho ba các bạn chơi, đẻ các bạn là cũng là đĩ à? Có phải không? Đó, các bạn lấy tư cách gì chửi người ta là con đĩ? Tôi xem những cái video clip đó, tôi xem thường các bạn phải nói, có thể nói là tệ hơn cục cứt. Đó. Tôi nói đây là một nhóm chống cộng đó thôi nha, một nhóm ít thôi, tôi không có được cái lắm đâu. Đó. Xin hỏi các con cháu của những người mà chửi người ta vậy, các chị em ở bên đó thấy sao vậy hả? Các chị em, cha chú của các chị chửi những chị em đồng hương người ta đi xem văn nghệ là con đĩ này con đĩ nọ. Đó. Vậy các chị em sau này cũng làm đĩ rồi, có phải không? Có nghĩa là tất cả những người phụ nữ đều là đĩ à? Đó. Cha chú của các chị ăn nói rất là bắt dạy, là những thằng thảm bại của miền Nam, qua tới Mỹ rồi không lo học tập tốt, lao động tốt, mà ngày tối đi dèm pha đâm thọc, phá đám đồng hương, ăn nói không ra gì hết. Vậy thử hỏi có xứng đáng làm cha mẹ người ta hay không? Vậy mà lên báo lên đài rồi làm chính trị, rồi dạy người ta làm giàu, dạy người ta làm chính trị. Đó. Chính bản thân mình là cái thứ gì ở trên xứ người này. Đó. Các bạn muốn chống cộng chống trừ là chuyện của các bạn, nhưng tôi thấy các bạn phải nói là vô cùng mất dạy. Tôi nói là một nhóm ở bên đó lên truyền thông nói ăn nói không ra gì hết, mà cái luật ở bên Mỹ có cấm người ta đi coi văn nghệ của những người nghệ sĩ bên Việt Nam. Các bạn nói cho tôi nghe đây, các bạn sống mà không biết tôn trọng luật pháp ra gì hết thì ai tôn trọng các bạn? Tôi thẳng với các bạn như vậy.
Tại sao là tới bây giờ tôi mới nói? Tại vì sao đến lúc phải nói này. Tại sao rất nhiều người chống cộng người ta Việt Nam, người ta đã thưởng thức đến Việt Nam. Tôi mới nói, tôi nói cho các bạn bớt nhục thôi. Rồi bây giờ các bạn đếm lại năm nay là 46 năm rồi, các bạn còn mấy thằng già. Hết rồi, cái phong trào đó hết rồi. Đúng ra các bạn nên giải tán từ lâu rồi, để các bạn bớt nhục. Các bạn chống cộng thật ra các bạn chửi quê hương không à, chửi đồng hương quá trời luôn. Các bạn làm được cái gì? Người ta điều một yêu tổ quốc, yêu đồng bào, còn các bạn điều một chê tổ quốc, đâm đồng hương. Nhưng mà bảo chống, nhưng mà nếu mà cộng sản ở trong nước này cơ mà, về trong nước này mà chống chứ toàn chửi ở bên đấy mà. Thì vậy mới nói nó đâu có dám mua súng mua đạn, nó về nó chơi với cộng sản đâu, nó bên này nó chửi đồng hương à. Hãy ai mà không theo phe họ nó chụp bổ cái thằng này là thằng cộng sản nằm dùng cái đồ bưng bô cho cộng sản. Cái từ bưng bô cho cộng sản là mấy cái thằng là linh mục đó, mấy thằng là cụi đó, mấy thằng đỡ lớp tu sĩ đó, dùng cái từ thô tục chết mẹ luôn nhá. Cái kinh chúa nào mà nói câu đó đâu. Đó, cái từ bưng bô cho cộng sản đó. Các bạn trong nước có biết mà một số linh mục ở nước ngoài này nó như là linh mục Phan Văn Khải rồi đó, các bạn thấy không? Đó, nó đi qua tới đâu là nó chửi. Mà còn chuyện nữa, tôi nói khen ông Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu dữ dội lắm. Nó chửi ông Hồ Chí Minh dữ dội. Vậy để tôi bình luận cho. Tôi nói cho các bạn nghe nè, khi tôi lớn tôi chưa biết mà ông Hồ Chí Minh ra sao, ông Ngô Đình Diệm ra như thế nào, nhưng tôi sẽ nói lại những cái kết quả thành tựu của hai người này. Ông Hồ Chí Minh ông ra đi, ông để lại cho Đảng Cộng sản, tức là cấp dưới, một sự tồn tại, một sự thành công. Còn hai anh em cái thằng họ Ngô đó, nó ra đi để lại cho các bạn gì? Một sự thất bại vô cùng tai hại từ trong nước cho đến ngoài nước. Rồi cuối cùng để lại một sự gã đám nữa. Đó, các bạn thấy không? Hai anh em thằng họ Ngô để lại cho các bạn cái gì? Còn chuyện nữa, ông Nguyễn Văn Thiệu đó đi qua bên này bị mấy thằng chả là chấp vấn, hỏi là nếu một cái tội đào ngũ như vậy đó có phải là đáng tội bị đem ra bắn bỏ không? Đó, thì ông Nguyễn Văn Thiệu ông mới nói câu rằng tôi không có bỏ các bạn mà là tôi bị nô lệ do viện trợ. Đó, tôi bị Mỹ bỏ rơi. Đó, đúng ra như ông Nguyễn Văn Thiệu là phải phản biện là như vậy. Đó, tao không có bỏ tụi mày mà chính thằng Mỹ nó bỏ tụi mình. Đó, để tôi đóng vai ông Nguyễn Văn Thiệu, tôi trả lời cho. Tao không bỏ tụi mày mà chính thằng Mỹ nó bỏ tụi mình. Hay là dịch sát nghĩa là chính thằng Mỹ nó chơi tụi mình, chứ tao không phải bỏ tụi mày, tao đào ngũ tao trốn. Đồng minh tốt đó, đồng minh mà đó. Cái tội gì đây cũng đổ tội cho nhau. Khi chúng ta thất bại thì chúng ta phải biết ngồi lại phê bình và tự phê bình, chứ cứ trách nhau không à. Đó, chính thằng Mỹ nó mới gây tội ác cho mấy ông chứ mắc mớ gì. Mắc mớ gì tới ông Nguyễn Văn Thiệu. Ông Nguyễn Văn Thiệu bắt quá cũng chỉ là một con cờ của thằng Mỹ mà thôi. Nó là như vậy. Nhưng các bạn không bao giờ dám kéo nhau tới cái tòa đại sứ của Mỹ, cái tòa Nhà Trắng á, để mà phản biện, hỏi nó vài câu tại sao mày vô Việt Nam mà giúp tao và mày chơi tao. Chưa bao giờ dám nói câu này. Chứ tôi dám đó. Nếu mà ngồi mà hẹn ngày hẹn giờ tới ở đây là tự do ngôn luận mà, tự do đặt câu hỏi mà đâu ngán thằng nào đâu. Đó. Nhưng mà không bao giờ dám chửi thằng Mỹ trên xứ thằng Mỹ. Đó. Tại vì đang sống ăn nhờ ở đậu trên xứ nó mà, làm sao mà dám chửi nó. Toàn là chửi đồng hương thôi. Đến thời buổi bây giờ 46 năm rồi vẫn còn người Việt chửi người Việt nhau ở trên xứ người. Đây tôi chỉ nói một nhóm thôi, xin quý vị để cái vấn đề này tôi không qua được cái nắm đâu. Dạ. Các bạn thấy bên đó không, nhiều người ta học thức, người ta không thích cộng sản, nhưng có bao giờ cầm cái cờ đi chung với cái đám này không? Có bao giờ cầm cờ đi chung với cái đám này không? Nó có khác. Trung lưu, hạ lưu, thượng lưu nó có sẵn, nó sắp sẵn rồi. Cái thế giới này đã là như vậy. Đó là tôi nói thẳng với các bạn là tôi phản biện lại những người dân chủ cội mà luôn luôn chê trách đất nước Việt Nam là như thế này. Tôi thẳng với các bạn một câu này nè, các bạn cũng là người Việt Nam, Đảng Cộng sản cũng là người Việt Nam. Cái từ Đảng Cộng sản á, tôi không có để tâm trong lòng tôi đâu, tất cả đều là cái danh xưng thôi. Nhưng mà ai là người Việt Nam làm được cái gì thành công trên đất nước Việt Nam hay trên xứ người, tôi đều là vinh danh và thưởng thức cả. Đó, nếu các bạn ở bên này các bạn làm được những gì thành công, tôi cũng vinh danh các bạn như thường. Tôi không nói xấu các bạn. Tôi chỉ chê các bạn là những kẻ thất bại mà chuyên môn đi nói xấu những người thành công. Đó là vậy. Bởi các bạn không có phải là đối thủ của người ta trên nhiều lĩnh vực khác nhau. Đó. Các bạn phải biết học hỏi cái điều 5 khiêm tốn, thật thà, dũng cảm. Đó. Thì cái điều 5 đó các bạn cần phải học, cần phải nhớ. Đó. Điều 5 với điều 3 rất là quan trọng, các bạn phải nhớ. Đoàn kết tốt, kỷ luật tốt thì làm chuyện gì cũng tốt. Tôi nói cho bạn nghe rõ ràng là trước đây Đảng Cộng sản rất nghèo. Chuyện đó là đúng. Chuyện đó rất đúng, là bởi vì chiến tranh tàn phá, họ đối diện với bao nhiêu kẻ địch, nhưng mà họ chưa bao giờ giơ tay đầu hàng vô điều kiện, giống như thằng Dương Văn Minh.
Đó, Đảng Cộng sản hay cái chỗ là chưa bao giờ giơ tay điều kiện với bất cứ kẻ địch nào, dù là họ biết họ cũng đang thấy yếu đó, nhưng chưa bao giờ giơ tay đầu hàng. Còn các bạn giơ tay đầu hàng rồi, các bạn thấy không? Tôi Dương Văn Minh, chính quyền Sài Gòn yêu cầu Chiến Hữu bỏ súng xuống, đầu hàng vô điều kiện. Đó, các bạn thấy không? Các bạn đã thua cho người ta rồi. Vì trên vấn đề mà sĩ khí các bạn đã thua cho người ta rồi. Đó, các bạn thấy không? Đảng Cộng sản đối diện với bao nhiêu cái địch có bao giờ là giơ tay đầu hàng không? Đó, Đảng Cộng sản ngày xưa rất nghèo, nhưng tại sao giờ người ta giàu? Người ta có kinh nghiệm sống, người ta biết cách tiết kiệm, người ta biết cách đoàn kết. Cái tôi thưởng thức nước Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam là ở cái chỗ họ đoàn kết, chứ không phải là ngày nay là Đảng Cộng sản có ăn có mặc rồi tôi về bển nay mà tôi xin một chén trà của Đảng Cộng sản. Nó không phải. Khi tôi về Việt Nam, tôi không mong mỏi Đảng Cộng sản cho tôi một chén trà, mà tôi chỉ mong muốn nhìn thấy Đảng Cộng sản luôn luôn đoàn kết. Cái đó mới là cái tôi hứng thú. Các bạn đoàn kết thì các bạn mới làm được chuyện lớn. Còn các ông ở bên đây, các ông kết đoàn, cho nên các ông chỉ làm lớn chuyện thôi. Đúng là như vậy. Người ta đều là người Việt Nam, chúng ta đều là người Việt Nam, và chúng ta có một cái mục đích chung, đó là vì quốc gia dân tộc, vì vận mệnh của đất nước, vì cái đóng góp chung của mỗi cá nhân góp nhiều vào thì nó thành những cái cơn bão lớn, những cái quả núi lớn. Đúng vậy. Chứ không phải là một người làm lên tất cả được, nhưng mà đó là sự đồng lòng nhất trí của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta. Đặc biệt là trong cái đại dịch năm 2020-21 này thì cái sự đoàn kết đó, sự chấp hành pháp luật cũng như là những đường lối mà mình phải nói là cách đánh. Ở đây là con giặc, đây là Covid là con giặc, mà cái cách đánh của nhà nước, của chính phủ Việt Nam như vậy là mình thấy rất là hài lòng. Và để ngày hôm nay chúng ta có những cái thành tựu ngồi ở đây rồi như bọn em là được hưởng trực tiếp. Đấy là cái điều rất là rõ ràng, và chúng ta không cần phải tô son tô phấn gì đâu anh. Nó là như vậy. Xã hội mình chỉ nói thực tế thôi. Vâng. Chỉ nói thực tế thôi. Vâng. Một điểm này nữa nè quý vị, trên quê hương ta, mỗi một lần mà đoàn đại biểu Quốc hội hay là chủ tịch nước hay thủ tướng của nước Việt Nam mình đi qua bên Mỹ mà vô tòa Nhà Trắng ký kết làm ăn buôn bán đồ có lợi song phương, tôi mừng lắm, tôi khoái lắm, tôi hãnh diện lắm. Nó nhìn lại ở dưới nó cầm cờ, nó la làng, nó đả đảo, nhìn thấy nhục nhã vô cùng. Đó. Thằng tổng thống Mỹ nó mời lãnh đạo nước Việt Nam đến ký kết hợp ước làm ăn, hiệp ước làm ăn, mà chính họ là những công dân của Hoa Kỳ, mà họ đâu phải là công dân của người Việt Nam đâu, đúng không? Họ đả đảo cộng sản, họ nói là họ yêu cầu Mỹ gây áp lực cho Đảng Cộng sản, trong khi thằng Mỹ nó kêu Đảng Cộng sản qua đây là hợp tác làm ăn có lợi cho song phương. Thì cái tiền lợi đó thì thằng Mỹ nó cũng nuôi dân của họ, là chính là nuôi mấy thằng trả chứ nuôi ai bây giờ? Có bay gì không? Ủa thằng Mỹ khơi nó mời lãnh đạo Việt Nam qua tòa Nhà Trắng uống nước trà, phải không? Đó là cái sự ban giao buôn bán, nhưng mà họ thù giặc. Tôi nói thiệt quý vị, tôi thiệt với toàn thể trên quê hương ta, tôi thấy mà những người lãnh đạo ở bên Việt Nam mà đại diện đi khắp nơi trên thế giới và ký kết làm ăn đó, có lợi song phương, tôi mừng lắm. Đó là sự phát triển của nước Việt Nam mình. Đảng Cộng sản là khiến thằng Mỹ, thằng Tàu, thằng Pháp, thằng Nhật, không, từ kẻ thù trở thành đối tác buôn bán. Đó là cái đường lèo lái của người ta đi rất hay. Đó, chứ không phải động một cái gì đó rồi xách súng xách ống đi ra mà bắn, không có đâu. Đảng Cộng sản chủ trương hòa bình. Đó, đi đường lối chính sách đối ngoại rất khôn, rất khéo, rất ngoan. Còn một chuyện này nè, tôi nói cho các bạn chống cộng của mình nó nghe, trong cái nền tảng của mà chính trị của Đảng Cộng sản có rất nhiều nhân tài đi học từ bên Liên Xô với bên Mỹ nhiều lắm, có nhiều người từ ở bên vũ trụ về nữa kìa, tại các bạn không khám phá ra thôi. Đó, trong cái bộ chính trị của nhà nước Việt Nam rất nhiều thiên tài trong đó, tại vì các bạn không biết, hoặc là các bạn đã biết rồi nhưng tại chẳng qua là các bạn là kỵ thị với người ta thôi, các bạn ganh tị với người ta thôi. Tôi nói cho các bạn biết vậy, những gì các bạn học được ở nước ngoài này giỏi thì đảng viên và cán bộ của nước Việt Nam mình vẫn học được như thường. Tại vì sao ta học bên Liên Xô, bên Mỹ có đóng nè. Đó, nhưng tại vì các bạn không bao giờ khám phá ra cái lĩnh vực đó. Đó, tôi nói cho các bạn biết, các bạn ở bên nước ngoài này lẻ tẻ chỉ có 4 đến 5 triệu dân nè, các bạn làm sao mà người giỏi nhiều hơn 96 triệu dân trên quê hương ta. Các bạn thấy cái số đông không? Đó, tôi không nói số nghèo, vì tôi nói tới số thành công nè. Đó, các bạn nghĩ đi, con số lẻ tẻ của chúng ta ở nước ngoài này bao nhiêu người, có bằng mà 96 triệu dân ở trên đó không? Người ta đi du học khắp nơi. Không? Các bạn vốn không có biết thưởng thức cái tài nghệ của người ta. Đó, tôi nói với các bạn, tôi không có gì xấu với các bạn cả, nhưng mà các bạn không làm được việc này, làm sao tôi vinh danh các bạn được, làm sao tôi thưởng thức các bạn được? Không lẽ tôi phải đặt chuyện à? Các bạn làm chuyện thất bại ở bên này tôi phải lên kênh truyền thông tôi đặt chuyện là các bạn làm chuyện thành công à? Không, cái lương tâm nào cho phép tôi phải nói láo như vậy? Không, các bạn nghĩ ra đi.
Dạ đúng là như vậy đấy anh. Họ và cái hận thù cá nhân, và chỉ vì cái hận thù cá nhân mà mấy chục năm nay họ truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, và hy vọng rằng những cái thế hệ sau này họ sẽ thông minh hơn, họ về nước nhiều hơn và họ thấy được cái sự thật của cha ông họ. Đây là một số bộ phận thôi, để lại cho họ thì nó sẽ khác hơn, nó có cái nhìn nhận khác hơn. Cái thù hằn cá nhân đôi khi nó lu mờ đi cái lợi ích chung của đất nước, của dân tộc. Họ thù hằn cá nhân và sống sĩ diện. Vâng, sống sĩ diện em ơi, sống vâng. sĩ diện. Thì sống mình, sĩ diện mình... cái đại kỵ là cái thất bại lớn họ gì sĩ diện, họ không dám đối diện với sự thật. Tôi nói thẳng với các bạn trong thế giới nghe là người Việt Nam của chúng ta ở nước ngoài là làm kinh tế giỏi lắm, trên 50% đều thành công. Chuyện đó rất giỏi. Thì tôi nói với các bạn rồi, Việt Nam đi ra nước ngoài có nhiều cái khôn, có thứ chưa được khôn, chưa được ngoan, đó là cái đoàn kết, chuyên môn đâm thọc nhau, khinh rẻ nhau trên xứ người. Đó là cái đại kỵ, cái tinh thần đồng hương không có. Đó là cái chứng bệnh lớn lắm, của họ, họ không bao giờ sửa lại được. Các bạn nhìn thấy 46 năm trời rồi, tôi nói có đúng không? Dạ. Phải nói thay những cái sự chống đối ở bên này nó to tiếng lắm, nó ồn nào lắm. Lắng tai nghe tôi kể câu chuyện, tuốt bên kia đất nước cờ hoa, mắt trong xa đây gió trắng đen, nghe và nhìn cái bọn ba que. Cái môn xa này thì nó là cái nơi chất chứa của tất cả những các cái người điên. Westminster sao lắm mất cười, phố Bonsa ôi lắm thằng điên, phố Bonsa sao lắm bưng bô rồi đổ vào miệng nhau. Cả hai thằng như là cái đồng phân nó chết đồng phân rồi hai thằng. Chúng tranh nhau cái chức chủ tịch, chúng tranh nhau cái ghế nghị viên, chúng quay sang đâu có nhau luôn, con thằng nào cũng là luật sư. Luật sư muốn anh chỉ là đem hàng triệu cái bao Việt Nam bảo vệ cái Mỹ này. Lên câu say tham ơi, câu phục quân thấy sao xa vời, còn một lũ mắt mơ tay rung, lấy trống cổng làm mồi câu cơ. Nhờ thông tin đa chiều lâu nay nên người dân nước Nam tỏ tường, bọn ba quê hải ngoại như tương, đám dâu diêu đến ngày tàn đời. Đám nô diêu trong nước hô hào, nhóm dân oan trong nước cũng gào thét, chúng chuyên đi đôi trắng thay đen, ăn vạ rồi ăn cà xiết nhau. Chúng chuyên đi bơi móng ăn vạ, chúng live stream, chúng khóc, chúng là, chúng tranh nhau chia chán đô la, chia không đều quay lại cắn nhau. Ngựa mật lên cao xây than ơi, câu phục quân thấy sao xa vời, toàn một lũ tham tiền chạy đông, lấy trống cổng làm mồi câu cơm. Nhờ thông tin đa chiều lâu nay nên người dân nước Nam tỏ tường, bọn ba que hải ngoại như tương, đám dâu diêu đến ngày tàn đời. Đám dâu diêu trong nước hô hào, nhóm dân oan trong nước gào thét, chúng chuyên đi đôi trắng thay đen, ăn vạ rồi ăn cà xỉa nhau. Chúng chưa quên cây chém mù nhìn, chúng teo rìm khi nhắc cộng sản, chúng không cam trang số ru càng, hay cờ đỏ chúng phải ra ngay. Đáng thương thay quân lực đuông càng, đáng thương thay ba sòng thay ma, đáng thương thay số kiếp
con người, không cội nguồn không cả quê hương. Đáng khi thay số kiếp con người, không cội nguồn không cả quê hương. Đáng khi thay số kiếp con người, không cội nguồn không cả quê hương. Cái quỹ quyên góp người homeless tại Mỹ, bao nhiêu năm trời họ tổ chức này, họ tổ chức nọ, thấy không? Mà chưa bao giờ là một cái quỹ để mà cho những người homeless ở người Việt Nam ở Mỹ, để cho họ có cuộc sống ấm êm, trong khi họ nói họ yêu dân ở Việt Nam, họ yêu nước, những đồng bào sát bên, những đồng hương sát bên, họ có lo nổi không? Thấy không? Người dân ở bên Việt Nam nghèo đáng thương, không lẽ người dân nghèo người Việt Nam ở bên đó không đáng thương hay sao? Cũng là một con người vậy. Tôi nói chuyện tôi không kỳ thị ai, các bạn đồng ý với tôi không? Những người nghèo, những người Việt Nam nghèo ở bên Mỹ không đáng thương hơn à? Trong khi họ ở gần một bên. Thấy không? Mình muốn cứu cái người xa thì trước tiên mình cứu cái người gần trước đi. Tại vì sao? Cái người nào cũng cần thì cái người gần nó tiện đường hơn, nó thuận đường hơn để mình giúp. Thì mình giúp được cho người gần trước đi thì mình mới giúp được cho cái người xa chứ. Nói chuyện láo khoét mơ hồ không mà. Đó. Những người Việt Nam ở đó bị bỏ rơi, bị khi dễ, bị chà đạp. Đó. Cái chuyện đó thì họ chưa làm được. Nếu họ làm được tôi rất là thưởng thức họ. Ít nhiều gì họ cũng biết thưởng thức đồng hương. 46 năm qua bất cứ tổ chức gì cũng có, nhưng chưa bao giờ có cái nguyên góp, đóng góp xây dựng một cái nhà đó cho cái người homeless. Đó. Với khả năng của người Việt Nam sống ở bên nước ngoài nào muốn xây dựng vài ba căn nhà bên đó vài 3 triệu đô để giúp cho những người mà homeless đó, những người đáng thương, có cái hoàn cảnh đáng thương đó. Không có khó khăn lắm đâu các bạn à, không khó khăn lắm đâu, nhưng họ không làm được điều đó. Nếu họ đóng góp tôi cũng đóng góp 10 đô nữa. Tại vì sao? Tình đồng hương. Nhưng họ không làm đó, các bạn thấy không? Chứng tỏ họ nói họ yêu nước ở bên Việt Nam, họ yêu dân ở bên Việt Nam, thì yêu chỗ nào? Chẳng qua họ muốn lấy lòng một vài người, họ mua chuộc để mà chống phá đất nước. Đó là mục tiêu của họ. Dạ vâng, rất cảm ơn anh Hưng đã cùng với em chia sẻ ngày hôm nay trên sóng của Thăng Long TV. Và chúng ta có lẽ là thời lượng nó cũng khá dài rồi, để cho anh còn phải đi làm hoặc là đi lo cho gia đình, thì em xin phép được dừng cái chương trình ở đây, và xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi trong suốt thời gian qua trên kênh Thăng Long TV và ủng hộ anh Phước Hưng cũng như tôi. Chúng tôi sẽ cố gắng nỗ lực hơn nữa để làm nhiều những cái chương trình chủ đề hay hơn nữa, để cống hiến cho quý vị và các bạn, và cùng nhau chia sẻ, đóng góp cho được cái tiếng nói của mình, được những gì dù là nó nhỏ nhất có thể, giúp cho mỗi người có một cái tiếng nói để xua tan đi những cái luận điệu, những cái dư luận nó không đúng sự thật về đất nước và quê hương ta. Xin mời anh Hưng gửi lời chào tới quý khán giả của Thăng Long TV ạ. Dạ, thì cuối lời thì tôi cũng xin mến chúc đến toàn thể đồng bào trên quê hương ta được một sự mà bình an ấm êm, hạnh phúc. Dạ vâng, xin cảm ơn anh và chào tạm biệt anh, chào tạm biệt quý vị.